Xin chào anh em nhé. Mình có một cái loa phách này anh em. Mình đã tháo bung hết rồi anh em này. Đó. Thì nội thất của nó này anh em. 5W nha. Một loa này là 4 ohm 5W. Đó. Thì quảng cáo là có 2 pin. Nghe được 5 tiếng 10 tiếng gì đó, nhưng mà tháo ra thì chỉ có một pin gắn đây này anh em. Đó. Mạch thì khá đơn giản. Đó, mạch thì có 2 chip nha anh em. Giờ mình đã lên một cái combo như thế này. Mình chế cho nó là một cặp mid bass và một cặp chép nha anh em. Đều là 15W hết. 15W một loa và tối đa là được 30W. Tối đa là 30W nha anh em. Thì cái khu vực này mình đã khoan và bắt được cái chép này anh em này. Chép này 15W một con nhé. Đó, chép này mình mua khá là rẻ luôn, thì khoảng tầm mấy chục nha anh em. Đó, mình nhét vô như thế này. Mình đã đi keo hết rồi anh em ơi, cho kín ha. Mình sẽ đi keo cái phần này cho kín này. Và mình đã lên một cái cặp loa như thế này nha anh em. Vừa luôn, vừa vặn luôn nha anh em. Cái đường kính của con loa mid bass này là đường kính là 6.5 nha, 6.5. Đó. Còn con này thì là 5 ha anh em này. Con này nó lọt thỏm xuống dưới luôn. Đó. Và mình sẽ lên một cái pin 3 cell này, 3S 1B nha anh em. Đó, pin chất lượng luôn. Đó, mình đã lên đây sẵn như thế này rồi. Thì các bạn sẽ chờ cái video mình hoàn thiện lên nha. Đó, hôm qua mình mới gắn được cái chép này, rất là nặng luôn. Mình sẽ dùng con mạch XIB15. Mình sẽ dùng con mạch XIB15 này nha anh em. Đó, con mạch này thì đã mót rồi, hết ù xì luôn rồi. Và cái phím chức năng mình bỏ luôn nha anh em. Mình chỉ dùng volume to nhỏ chỉnh trên điện thoại luôn. Mình không có đấu dây ra nữa cho nó gọn đó. Đấu dây thì dễ lắm anh em. Mình chỉ việc là nối 3 cái chân này. Đó, nối 3 cái chân trên cái phím này ha. 3 chân này, chân giữa là on off, bên phải là tăng dung lượng và bên trái là giảm dung lượng. Còn cái dây âm dây âm thì anh em đấu vào cái dây âm của tụ luôn cũng được ha. Đó, nó là âm chung nha anh em. Thì mình sẽ chỉ xài được 3 phím thôi. Trên mạch này mình xài 3 phím thôi. Đó, thì mình sẽ để nó ở ngay vị trí này ha. Mình sẽ để nó gọn ở dưới vị trí này luôn anh em. Đó, và pin thì mình đã ráp thử rồi, thì nói chung nó khá là gọn luôn. Nó nằm gọn vô cái bóc này bình thường ha. Đó, nói chung rất là lực luôn. Và mình chỉ việc chế cái phần sạc pin đó. Mình sẽ chế cái phần sạc pin ha. Mình sẽ tận dụng lại luôn nha. Nó không được ngon lắm đâu nha, nó cũng mềm mà. Mình sẽ xài lại của nó luôn. Còn cái phần nội thất cũ của nó mình sẽ trả lại cho khách ha. Rồi lúc đầu mình định gắn cái củ loa ở trên cái vành này, nhưng mà khi mà để các bạn để thẳng như này nó không có cân nó cứ ngả ra phía sau trên mình mới khoét, mình đưa ra phía trước luôn nha các bạn. Đó, thì cái vành này ha, mình đã cắt đi cho nó vừa luôn. Và mình hai bên này mình sẽ chế ốc nha các bạn, cho nó chắc chắn ha. Rồi mình đã gắn dây và gắn loa xong hết rồi này. Bây giờ mình sẽ đóng hộp thôi nha các bạn. Đây, mình có một cổng sạc và một công tắc. Đó, mình giữ nguyên bản của nó nha các bạn. Keo con chó này ha.
Khi nào trước